Chào các bạn trở lại với video tiếp theo của kênh Fit Củ Chi. Hôm nay tiếp tục với một cái máy Lenovo nha các bạn, IBM T420. Thì cũng là một cái ban quen thuộc với những cái dòng mà bị sọt nguồn 19 nha các bạn. Hôm nay mình sẽ chia sẻ cho các bạn thêm một cái ban trên cái con T420 này nữa. Bây giờ mình sẽ đo cho các bạn xem là nó sọt nguồn 19 với cái tổng trở là bao nhiêu nha các bạn. Mình đã gỡ sơ bộ màn hình và cái phím chuột đồ ra rồi nha các bạn. Bây giờ mình sẽ đo cho các bạn xem. Rồi các bạn quan sát cái đồng hồ của mình. Đây mình sẽ đo vào khu vực các tụ 19 nha các bạn. Các bạn thấy là tổng trở có 2 âm mấy nha các bạn, 2 âm 8 đây. Mình đo vào cái khu vực 2 âm 8 nha các bạn. Đó, chính xác là tổng trở của nguồn 19 nó có 2 âm 8. Rồi bây giờ mình sẽ tiếp tục tháo cái main ra ngoài nha các bạn. Và mình sẽ kiểm tra xem khu vực nào bị sọt. Mình sẽ cách ly nha các bạn cái linh kiện đó ra. Mình sẽ tua qua cái bước này nha các bạn. Bởi vì cái bước mà tháo này cũng hơi lâu nha các bạn. Mình sẽ tua qua cái bước này. Mời các bạn theo dõi tiếp. Rồi bây giờ mình sẽ gỡ cái main khỏi cái bệ dưới của máy nha các bạn. Và mình sẽ chỉ ra nguyên nhân quen thuộc luôn. Đây cái ron này nha các bạn. Đây là cái ron mà dẫn tới là chạm nguồn 19 đây. Và mình sẽ dỡ lên đây cho các bạn xem. Các bạn thấy vị trí nè. Đó, cái ron này nha các bạn. Nó dẫn tới là này. Nó dẫn tới là làm cho cái main mình bị chạm này nha các bạn. Làm cho bị rỉ sét những cái tụ này nha các bạn, nguồn 19. Đó, các bạn thấy là mấy cái tụ 19 nó nằm ở phía dưới đây nha các bạn. Mấy cái miếng đệm này sau một thời gian là nó bị phân hủy nè, nó chảy nước làm chạm này nha các bạn.
Đây, vị trí này nha các bạn. Đây, mình sẽ cho các bạn xem. Khả năng là nằm ở hai cái tụ này nha các bạn. Đó, hai cái tụ này nha các bạn. Bây giờ mình sẽ cách ly từng cái tụ ra, xem là vị trí chạm 208 nó nằm ở con nào nha các bạn. Khả năng là ở vị trí con này nha các bạn. Đó, 208 đây. Đó, các bạn quan sát nè. Đó, chính xác là khả năng là con này nha các bạn. Rồi mình sẽ tiến hành mình sẽ bóc cái con này ra nha các bạn. Đây, mình nghi ngờ là tại vị trí này luôn. Con này mình thấy còn đẹp này nha các bạn. Mình sẽ bóc cái chỗ vị trí này ra nha các bạn. Chính xác là chỗ này. Để mình coi đây là cái tụ bao nhiêu nha các bạn. Nó là cái con C145 nha các bạn. C145. Bây giờ mình sẽ mình bóc cái con C145 ra. Rồi đây nha các bạn. Đó. Rồi bây giờ mình sẽ đo lại trên men xem nó có hết bị sọt không nha các bạn. Ok nha các bạn, tổng trở nó lên cao.
chính xác rồi. Đó, tổng trở nó lên cao nha các bạn. Đó, chính xác là con C145 nha các bạn, chính xác rồi. Đa phần là mình gặp là bị lỗi ngay tại vị trí này nha các bạn. Đó, chính xác là bị ngay con C145 à. Đó, tổng trở nó lên cao rồi nha các bạn. Đó, rồi chính xác rồi. Bây giờ mình sẽ đo cái tụ này nha các bạn. Đó, mình sẽ đo cái tụ này cho các bạn xem. Tụ này hư luôn rồi nha các bạn. Rồi ok, chính xác rồi, chính xác là cái tụ này ok rồi. Rồi bây giờ mình sẽ gắn sơ lại nha các bạn, và mình sẽ gắn màn hình vào xem cái men có xuất hình hay không. Rồi mình để ngoài về nha các bạn. Ok. Rồi mình sẽ gắn dây lại. Ok. Rồi mình sẽ gắn fan lại nha các bạn. Mình gắn sơ sơ thôi. Rồi bây giờ mình sẽ gắn màn hình và mình sẽ cắm nguồn, mình kích xem là cái men có xuất hình hay không.
Rồi, ok. Như vậy là máy đã xuất hình nha các bạn. Đó. Như vậy nguyên nhân ở cái con T420 là bị sọt cái tụ C145 nha các bạn. Sau khi mình cách ly, mình xử lý xong thì máy đã hoạt động và xuất hình. Rồi video mình xin kết thúc tại đây. Hẹn gặp lại các bạn vào video tiếp theo. Chào các bạn.